Kính thưa quý vị và các bạn, mình đang có mặt tại bến Đò Ngang. Hôm nay mình đang có mặt tại thành phố Buôn Ma Thuột. Đây là hẻm 62 đường Trần Mai Ninh. Coleman cùng đoàn đang tìm đến nhà của chú Thanh Điền. Kính chào quý vị khán giả. Coleman đang có mặt tại thành phố Vị Thanh. Những ai mà yêu thích, yêu thương hát lại ước mơ chắc chắn là sẽ không thể nào quên được chị Diễm Tam Kỳ. Chương trình đã xin được phép bắt đầu. Không đến yêu nhau rồi ngại gì lầy lối bước chân. Con đã về đây nhưng nỗi không còn nữa. Cô nén đau thương mà lệ cứ tuôn trào. Chờ thật sự bây giờ anh nói tiếng yêu em. Đêm diễn show diễn cuộc đời ngày hôm nay cũng sẽ là một cái tập rất là đặc biệt để vinh danh những nghệ nhân, những nghệ sĩ của đờn ca tài tử tại Bạc Liêu nói riêng và đờn ca tài tử Nam Bộ nói chung. Kính thưa quý vị và các bạn thân mến, trong cái chuyến đi về làm chương trình show diễn cuộc đời tại Bạc Liêu thì Coleman cùng với lại ekip cũng tranh thủ đến đây để thắp hương tại cái khu tưởng niệm cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Cái nơi đây đã được công nhận là một cái di sản văn hóa phi vật thể vào năm 2012, tọa lạc trên một cái diện tích khoảng 12.000 m². Thì vừa từ cổng bước vào thôi chúng ta có thể thấy được cả một cái kiến trúc rất là hoành tráng ngay phía trước mặt quý vị các bạn. Nói đến đờn ca tài tử Nam Bộ thì tổng cộng có 20 bản tổ và trong đó vọng cổ là một trong 7 bản Bắc lớn. Đấy là quý vị các bạn có thể thấy đó là cái tượng đài của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu làm bằng đá xanh tạc từ Thanh Hóa mang về. Đây là 12 loại nhạc cụ đặc trưng, biểu trưng của đờn ca tài tử Nam Bộ. Đây là hình ảnh của ông Lê Tài Khí. Ông Lê Tài Khí chính là thầy của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu và là người đã khai sinh ra trường phái cổ nhạc Bạc Liêu. Có thể nói đây là ông tổ của trường phái cổ nhạc Bạc Liêu. Đây là một cái nơi mà Coleman nghĩ rằng quý vị và các bạn nên đến, bởi vì nó cho chúng ta một cái cảm nhận nó rất là sâu sắc về cái nôi của đờn ca tài tử Nam Bộ ở tại đất Bạc Liêu này. Và cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu là một cái người đã có cái đóng góp rất là to lớn cho cái nghệ thuật dân tộc truyền thống của Việt Nam mình nói chung, cũng như là cái đờn ca tài tử Nam Bộ nói riêng. Nếu các bạn có dịp về Bạc Liêu thì hãy ghé lên một lần. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình show diễn cuộc đời. Chương trình show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện, phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình hân hạnh được sự đồng hành bởi Coleman Fashion và Coleman Food Mart. Và kính thưa quý vị và các bạn, show diễn cuộc đời tuần này sẽ tiếp tục lại là một tập không có khán giả xem trực tiếp. Như quý vị khán giả cũng biết rồi, thì đây là một thời điểm mà chương trình show diễn cuộc đời buộc phải tổ chức online, và chính vì vậy cho nên là chúng tôi rất tiếc không có thể kêu gọi quý khán giả đến ủng hộ trực tiếp tại cái sân khấu của show diễn cuộc đời. Những tập trước đây có khoảng từ 300 đến 500 khán giả đến tại sân khấu ngoài trời và xem trực tiếp. Rất là tiếc cho các cái nhân vật của chúng tôi. Sự ủng hộ của quý vị các bạn từ xa, đó chính là niềm an ủi động viên lớn nhất cho các nghệ sĩ của chúng tôi ngày hôm nay. Dạ, và nếu như bên dưới chúng ta không có khán giả thì mời mấy chục anh em trong ekip mình chịu khó vỗ tay một chút xíu.
Dạ, đó quý vị các bạn thấy không? Đó, không có khán giả, là ngay cả cái người dẫn chương trình MC đứng nói cũng hơi mất hứng nữa, chứ đừng nói gì tới các nghệ sĩ. Cho nên là rất mong các tràng pháo tay của các bạn anh em trong ekip ngồi dưới kia nha. Và cũng rất là mong quý bà con cô bác chia sẻ mạnh mẽ trên livestream để đến được với đông đảo khán giả ở những nơi rất là xa. Kính thưa quý vị khán giả, đờn ca tài tử là một cái loại hình nghệ thuật đặc sắc ở Nam Bộ và đã ra đời cách đây hơn 100 năm và có sức lan tỏa rất lớn. Vào năm 2013, nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ của Việt Nam được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại. Riêng người Bạc Liêu thôi thì đã có những cái đóng góp rất là to lớn và góp phần tích cực trong suốt chiều dài lịch sử hình thành và phát triển đờn ca tài tử. Và có thể cũng không quá khi một số người nói rằng là Bạc Liêu chính là cái nôi của đờn ca tài tử Nam Bộ. Và trong những cái ngày tháng ít ỏi mà mình lưu lại ở Bạc Liêu này thì có thể nói là Color Man đã thấy được cái sự đam mê và tâm huyết của những người con Bạc Liêu đối với cái bộ môn nghệ thuật đờn ca tài tử. Và cũng chính vì vậy, đêm diễn show diễn cuộc đời ngày hôm nay cũng sẽ là một cái tập rất là đặc biệt để vinh danh những nghệ nhân, những nghệ sĩ của đờn ca tài tử tại Bạc Liêu nói riêng và đờn ca tài tử Nam Bộ nói chung. Và bây giờ thì show diễn cuộc đời tối nay sẽ được phép chính thức bắt đầu.
Kính thưa quý khán giả, thì vừa rồi quý khán giả đã được thưởng thức điệu Liêu Giang và Dạ Cổ Hoài Lan với phần trình diễn của các nghệ nhân đờn ca tài tử nhà hát Cao Văn Lầu. Và Colorman cũng xin được hân hạnh giới thiệu 5 thành viên của ban nhạc đờn ca tài tử nhà hát Cao Văn Lầu ngày hôm nay. Đây là anh nghệ nhân ưu tú đờn tranh Đặng Thanh Sử. Dạ thưa anh, năm nay anh gắn bó với cây đàn tranh bao nhiêu năm rồi anh? Cũng hơn 30 mấy năm rồi. Ngày xưa thì ông già truyền lại là cái đàn tranh. Rồi sau này anh mới có nghĩa là tự học guitar, sến, kìm mình làm cũng được. Rồi anh cũng hát nữa, vậy cũng chút xíu cũng hy vọng là anh Phải xin hát, nghỉ hát này chứ. Dạ, và kế bên anh Sử, đây là nghệ nhân ưu tú đờn kìm Tạ Ngọc Sang. Và các anh em trong nghề còn hay gọi là anh Ba Sang, phải không anh? Dạ thưa anh Ba Sang là quê anh ở đâu ạ? Anh ở huyện Đông Hải, xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Nhưng mà ngày hôm nay thì anh chạy từ Cà Mau chạy về đây phải không anh? Đúng rồi, từ dưới gia đình chạy 2 tiếng hồ đó. Dạ, em thay mặt ban tổ chức chương trình cũng xin thật sự là cảm ơn anh rất nhiều. Kính thưa quý khán giả, đây là nghệ nhân ưu tú violon Nguyễn Hoàng Trắng. Dạ thưa anh Trắng, từ lúc nào anh bắt đầu chuyển sang chơi violon? Trước đây anh có chơi các loại nhạc cụ nào khác không anh? Trước đây thì mình cũng có đàn được nhạc cụ guitar, đàn sến, cũng biết đàn tranh. Rồi đàn violon này thì cũng mới sang chơi năm 2010 tới giờ, cũng mới đây. Nhưng mà sau khi chơi các cái loại nhạc cụ kia, anh lại vì sao anh chuyển sang chơi hẳn cái này luôn? Chung ra mình cũng thích. Hồi trước ở đây thì đối với Bạc Liêu thì có nhạc sĩ nổi tiếng, nhạc sĩ Hai Thơm. Rồi trước đó thì cũng có mấy chú mấy bác thì cũng quen biết với người thân với ông già thì cũng chơi chung nữa. Rồi bây giờ những người đó người ta đã lớn tuổi rồi, người ta không có còn sử dụng nữa, ít. Rồi mình thấy nó cũng hiếm, rồi mình cũng chơi chung với anh em đây nè. Rồi mình thấy nhạc cụ nó hiếm rồi mình quay qua mình tập mình chơi. Những cái đàn kia thì mình cũng đàn được. Hôm qua anh em mình, anh hát giao lưu, anh hát bài gì á em quên rồi. Thì ngày qua bài đó thì mình cũng quên tựa rồi. Những bài khác thì mình cũng có thể biết hát được, nhưng mà ít hát, hay mình đàn mình cũng ít hát. Nhưng mà thỉnh thoảng mình cũng chia sẻ cùng khán giả cũng được. Vậy là chút xíu anh Trắng chắc chắn sẽ hát. Dạ, cảm ơn anh Trắng. Dạ, màn gài hàng đã xong. Dạ, và kính thưa quý khán giả thì trong các anh thì có thể nói là anh cầm anh ngồi với cây đàn guitar này là nghệ nhân trẻ nhất. Dạ. Nhưng mà trẻ nhất nhưng không thể coi thường được. Dạ, ngón đàn của anh cũng ác liệt lắm. Và hôm nay thì mình cũng muốn giới thiệu với quý khán giả là cái tài đàn của anh thì chút xíu nữa chúng ta sẽ thấy ha. Nhưng mà cái giọng anh cũng sở hữu một giọng hát vô cùng đặc biệt. Và cũng chắc chắn là trong hôm nay thì chẳng lẽ anh Trắng hát thì dạ thưa quý khán giả, đây là nghệ nhân guitar Trần Thanh Xuân. Và chắc chắn là anh Thanh Xuân cũng sẽ đến với chúng ta qua một câu hoặc một lớp giọng cổ gì đó nha. Dạ thì Thanh Xuân ngoài cái chơi đàn guitar thì Thanh Xuân còn chơi nhạc cụ nào hết khác không? Dạ thì cũng chơi cũng nhấp nheo được một vài nhạc cụ, nhưng mà tự nhiên thấy anh Lợi cái tôi run quá, làm sao tôi ca được. Ngồi đây chắc không dám ca. Bữa nay run quá không dám trả lời được. Và bây giờ thì chúng ta đến với nghệ nhân thứ 5. Dạ kính thưa quý khán giả, đây là nghệ nhân ưu tú đờn bầu Huỳnh Hoàng Thủy. Anh gắn bó với cây đàn bầu bao nhiêu lâu rồi anh? Nếu nói đúng là năm nay là 20 năm. Chặt tại vì cái tiếng đàn bầu nó du dương, trầm bổng, nó mùi mẫn, thành ra anh thích nó. Rồi từ chỗ đó anh không có thầy, đó, tự học. Rồi cùng với chú bác, anh em, rồi đồng nghiệp đó, từ từ mình rút cái kinh nghiệm để trau dồi cái nghề nghiệp của mình. Và kính thưa quý khán giả, thì để liên tục chương trình thì mình xin mời quý vị và các bạn đến với một màn trình diễn của nghệ sĩ ưu tú Mỹ Hạnh
một trong những nghệ sĩ tài hoa của đất Bạc Liêu của chúng ta. Lời sao buồn chơi vơi tan biến trong khung trời mưa vẫn rơi, quằn vai bóng ai héo gầy trong đêm dài sao còn thao thức, vì con nào quản chi dù gió mưa hay đêm dài gian truân, suốt cuộc đời đôi mắt ai quằn sâu xót xa ngậm ngùi không biết đi về đâu. Bờ vai gầy nghiêng nghiêng quang gánh bước trung duyên, chốn kính bao nỗi niềm vì đang con yêu, ôi đắng cay bao nhiêu. Mẹ ơi mẹ ơi, năm tháng dài đời con héo gầy với đôi gánh hàng ngược xuôi tháng ngày. Gió cuốn mưa rơi nỗi nhọc nhằn, lầm than trong kiếp mưu sinh hắt hiu đời xa xưa, nâng bước con trên đường gian khó mẹ này chi, như tiếng rao đêm buồn từ thuở còn năm mơ, ôi tiếng rao. Giữa lất phất hạt mưa bay, nghe bước chân ai gõ đều trong cánh dân. Bóng đổ nghiêng nghiêng nhạt nhòa trên phố lạnh, có một gánh hàng rong đang cất tiếng rao buồn. Lạc lòng chơi vơi hiu hắt giữa đêm trường, phố xa về khuya tiếng rao càng thêm náo nuột, mưa gió vô tình làm buốt giá mẹ tôi, đôi mắt thâm quầng vì năm tháng ngược xuôi, tận tảo nuôi con nên thân mẹ hao gầy. Mái tóc ngày nào nay đã ngả màu mây, mỗi đoạn đường đời mẹ đong đầy trong nước mắt. Năm tháng dần trôi cùng đôi quan gánh, mẹ đã chấp cánh cho con từ những ước mơ đầu. Mà sau đêm nay nước mắt chợt tuôn trào, tiếng rao thẳm sâu như chìm vào bóng đêm cô tịch, như gieo nỗi buồn dây dứt đắng lòng con. Tần tảo một đời quê xóm heo hon, rong ruổi khắp mọi nẻo đường nuôi con vào đại học. Chất giả lo toan bộn bề bao khó nhọc, mẹ đã vì con mà không chút muôn phiền. Mưa ơi sao mưa mãi cho lòng
mang gánh giữa quê người xứ lạ. Thân héo gầy mẹ chất vợ ngược xuôi, bao giờ con quên được mẹ ơi. Con đã vào đời nhờ đôi gánh hàng rong. Dạ, xin chào Mỹ Hạnh. Mỹ Hạnh rất là khả ái, và trước tiên thì thay mặt ban tổ chức chương trình gửi lời cảm ơn đến Mỹ Hạnh đã tham gia chương trình. Hiện tại giờ Mỹ Hạnh đang công tác ở đâu? Dạ, hiện tại thì em cũng là diễn viên của nhà hát Cao Văn Lầu luôn. Diễn Dạ. viên ở đây luôn hả? Dạ. Vậy là chắc chắn là Hạnh phải có một cái quá trình làm việc, biểu diễn cùng với các anh ở đây đúng không? Dạ, cái quá trình làm việc biểu diễn cùng với các anh nghệ nhân ưu tú ở đây rất là nhiều, và đặc biệt là chỗ anh Thanh Xuân, nghệ nhân Thanh Xuân đàn guitar. Anh cũng chính là người thầy của Mỹ Hạnh, một trong những người thầy đã dìu dắt Mỹ Hạnh đến ngày hôm nay. Thầy trò giữa anh Thanh Xuân với lại Mỹ Hạnh tới đây là được bao nhiêu năm rồi? Dạ, cũng hơn 15 năm rồi. Dạ, bởi vì là ví dụ như theo các hoạt động chuyên nghiệp thì diễn viên tính từ khi học xong ra trường vào làm thì thời gian nó sẽ ngắn hơn, nhưng mà ở em là đào tạo từ bé, dạ, theo dạng năng khiếu cho nên thời gian dài. Thì ở lớp năng khiếu thì có các anh chị diễn viên của nhà hát là những người gạo cội thì giảng dạy cho tụi em, thì ở trong đó có nghệ nhân Thanh Xuân. Và để liên tục cho chương trình Show Diễn Cuộc Đời tối đêm nay thì mời quý vị các bạn đến với một tiết mục song ca trích đoạn Bên cầu dệt lụa của phần trình bày của hai nghệ sĩ Mỹ Hạnh và anh chàng. Công tử. Tiểu thơ, trong hoàn cảnh này mà tiểu thơ còn gọi tôi là công tử, sao tôi nghe nó chua chát quá. Công tử còn giận? Không, tôi đâu dám giận, mà làm sao tôi giận được trước tấm chân tình cao cả mà tiểu thơ đã dành tặng cho một kẻ đã xa cơ, đã trải thân luân lạc giữa phong trần, trong cuộc đời giá trá bạc đen, dinh nhục đã quá nhiều. Tôi vẫn còn tiểu thơ là một khách tri âm, cư xử với tâm chân tình, xoa dịu niềm đắng cay. Là kẻ trắng tay nên tôi đành ôm hận, Xin chớ nặng lời mỉa mai, em cúi mặt đợi chờ, nhưng trách hơn của ai. tiểu thơ tôi vẫn còn nắng nở, ơn nghĩa tiểu thơ đáp tạ mấy cho vừa. Muốn nói nhưng cứ nghẹn lời, biết đến bao giờ mới trả xong. Công tử, em không dám sánh học đòi với trang nghĩa phụ ngày xưa, đã cắt tóc bán lấy tiền tiễn chồng ưng thi lai kinh, đi gói hành trang chan chứa một thâm tình, và số bạc mòn đã chắc chiêu trong những ngày nắng sương tầng tâu. Em xin trân trọng trao tay ân cần đưa tiền kẻ đăng trình.
được khuya muốn đến bên cầu Dương Quang, vì nắng nghĩa cương thường bước ra dòng lễ giáo thị phi. Ngài bản hổ danh đề làm rạng danh tông tổ, em không dám mong cùng ai vui đầu xứ tùy. Nếu chàng nghĩ thương chút nghĩa tương tri với cha em, hãy nhẹ điều ân quan. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ơi, ta nghẹn ngào vì ý tình của nàng vô cùng trong sáng. Ta biết phải làm gì đây khi mình dần trắng đôi tay. Đây là chiếc áo lụa kết bằng tơ tông sườn. Đêm từng đêm em đã cất công mai dệt âm thầm. Đôi bóng đèn khuya mà nghe thương nhớ ngập tâm hồn. Đêm từng ngày tháng lụng dần trong hiu quạnh, thầm cầu mong cho ai lập được chút công danh. Chánh hình dũng bóng ai quán lửa co ro, gom lá thêm vào cho đủ sáng đọc kinh thư. Miệng đọc sách gian gian tay lia đập mùi. Em ráng dệt cho rồi chiếc áo hầu kịp buổi lai kinh. Quỳnh Nga, Đường lai kinh xa biệt ngàn sương gió. Chàng mặc vào cho ấm lúc gieo sương. Lòng kỳ vọng chàng ơi hãy nhớ áo lụa nghèo phải thay bằng áo tràng nguyên. Quỳnh Nga ơi, nhận vật trao tay ta nghẹn ngào muốn khóc. Rừng rực lửa yêu đương, ta nguyện cùng ai thì vẹn giữ chữ chung tình. Nàng đã sưởi ấm lòng ta trên muôn dặm trường đình. Tay ôm mau ấp vào trong ngực mỏng chưa mặn mà đã nghe hơi ấm len vào từng kẻ tóc chân tơ. Giữ mãi bên mình manh áo lụa, ta nhớ hoài thời luân lạc ở nơi đây. Bước phong trần trời đất khéo lá lại trong nỗi đắng cay, có nhiều vị ngọt nồng. Công tử xin đừng nặng Quan Âm thời vị ngộ đối với cha già. Quỳnh Nga, Quỳnh Nga ơi, sự bất nghĩa của cha em chỉ như ngọn đồi hèn mòn. Còn tình của em, còn tình của em thì cao vời vời như ngọn Thái Sơn. Cay đắng ngày nào không còn nữa trước tấm chân tình cao cả của Quỳnh Nga. Chiều cơ hàng để giữ vẹn xa
buổi tiễn đưa sau quá nhiều bệnh rịnh, xúc động nào đã làm cho lệ rưng rưng. Kể từ nay cho đến ngày nhắm mắt, lời đã trao ta nguyện giữ vẹn hương thề. Để liên tục chương trình ngày hôm nay, anh Trà cũng xin phép được hát thêm một bài nữa. Xin quý vị cho anh Trà một tràng pháo tay được không ạ? Dạ, anh Trà xin cảm ơn. Dạ, bài hát thứ hai anh Trà hát thì bài được mang tên Thương Nhớ Người Dân, tác giả Lâm Duyên. Và xin mời quý vị cùng thưởng thức ạ. Sông dài cá lội biết tâm, phải duyên chồng vợ. Phải duyên chồng vợ ngàn năm ta dần chờ. Vô người đi bỏ bến quên bờ, quên mái tranh nhỏ mình dưới tàn liễu ru, quên dây trầu vàng ta tươi nước quanh năm, ngậm trăng ta nguyện cùng ai đổi trao. Câu đá vàng mãi mãi bên nàng, đời không thể sống xa nhau. Như đôi chim lượn trên trời cao ta có nhau, lời thề còn văng vẳng bên tai, sao ai nói đoạn đành đi bé nhanh suốt lá. Ngồi ngắm dòng sông nghe con chim chiều lẻ bạn cất tiếng ní non gọi bạn sao hè. Chẳng nỗi niềm đau bởi tại ta nghèo, ai đã quên ai để làm người giống phụ, sao tôi vẫn đợi chờ đi thương nhớ người dân. Dù biết rằng chờ đợi là hoài mong, vì ai đã quên mái tranh nghèo nơi làng nhỏ, quên hàng cao hàng ngày ta chung quen, quên dây trầu vàng ta tươi nước quanh năm.
sông chim quyên còn ngắm trăng ngà lẻ loi. Dạ, anh Trà xin cảm ơn. Bây giờ mời quý vị các bạn đến với tiết mục Hòa tấu điệu nhạc Lưu Thủy Trường do ban đờn ca tài tử nhà hát Cao Văn Lầu biểu diễn. Xin mời quý vị các bạn cùng nghe. Thực sự đây là một chương trình với mình nó có ý nghĩa rất là đặc biệt. Và nó cũng là một cái chương trình mà mình đã khao khát muốn làm từ cách đây mấy năm. Khi mà tôi bắt đầu sản xuất cái chương trình Đường Đến Danh Ca Vòng Cổ mùa thứ nhất, thì tôi đã khát khao được làm một cái chương trình nào đó, hoặc ít ra là một cái tập nào đó trong một chương trình để tôn vinh những cái người nghệ nhân mà chúng ta thường gọi là thầy đàn. Bởi vì trong các cái sân khấu cải lương hay ca cổ thì đờn ca tài tử cũng vậy, rất là ít ai để ý tới những người thầy đàn âm thầm phía sau. Và cũng thật là hạnh phúc bởi vì ngày hôm nay đứng ở đây ngay tại cái sân khấu ngoài trời phía trước nhà hát Nón Lá Cao Văn Lầu này, thật sự là mình nghĩ nó cho tôi một cái cảm giác vô cùng không biết nói là sao, nó lân lân mà nó lân lân mà nó phê phê. Tại vì những cái điều mình nghĩ, mình ước mơ, mình nghĩ tới mấy năm về trước mà bây giờ mình được thực hiện.
tiết mục vừa rồi hòa tấu điệu nhạc Lưu Thủy Trường rất là đặc sắc đúng không quý vị các bạn? Dạ anh ơi, mình có một quý khán giả đặc biệt á, chị xem livestream và chị có món quà muốn tặng anh cũng như là chương trình thì em xin phép được mời chị lên sân khấu luôn ạ. Dạ. Xin chào quý khán giả của thành phố Bạc Liêu, xin chào các nghệ nhân đơn ca tài tử, xin chào Coloman. Mình tên là Ngọc Thúy, chủ hiệu đàn Đức Ngân. Vì coi cái trên YouTube á, cảm kích cái tình thương, cái tình cảm của Coloman dành cho cái đơn ca tài tử cũng như nhạc cụ dân tộc, nên chị từ thành phố Hồ Chí Minh vượt 260 mấy cây số đi từ 11 giờ trưa để đến đây để được gặp Coloman và gặp các nghệ nhân ở đây. Thì hôm nay muốn Coloman nhận món quà này để đánh dấu cái buổi hôm nay và đánh dấu một cái tình cảm Coloman dành cho nhạc cụ dân tộc, và hy vọng rằng sau show diễn này thì Coloman đã dành tình cảm rất nhiều cho các nghệ sĩ nhạc cụ dân tộc, cũng như là đưa cái nhạc cụ dân tộc lan tỏa tới đông đảo các thành phần mọi lứa tuổi. Bây giờ nhờ bạn mở ra coi cái gì nó đặc biệt ở trong đây ạ. Trời ơi, xuất sắc quá bà con ơi. Thưa anh, dạ em khoe chút xíu, rồi đàn đẹp quá anh ơi. Chúc cho các nghệ sĩ nhạc cụ dân tộc càng ngày có nhiều sức khỏe, có nhiều show diễn đặc biệt để gửi tới quý khán giả. Hôm nay Thúy gửi các anh em những cái bao lì xì lấy hên nhé. Dạ kính thưa quý khán giả, cảm ơn chị Ngọc Thủy từ hiệu đàn Đức Ngân ở trên thành phố Hồ Chí Minh đã xuống đây. Và tình cảm của chị, thật ra thì mình thấy cái đàn này nó quá đẹp, nhưng mà tặng cho mình thì mình thấy thật sự là rất là quý. Cái món quà ai tặng mình cũng rất là trân quý. Thưa quý vị khán giả, như đã giới thiệu trong phần đầu của chương trình thì nếu mà mình nhận được 100 ý kiến yêu cầu các anh nghệ nhân ưu tú chúng ta trên đây thì mình sẽ mời các anh hát. Hồi nãy cũng đã nhận được khoảng chưa tới 100 nhưng mà khoảng 98 yêu cầu của khán giả đang xem livestream, tại vì có khoảng gần 2.000 khán giả đang xem. Chính vì vậy là 98 người yêu cầu cũng đã yêu cầu. Dạ xin mời anh Trắng. Dạ, anh Trắng làm trước đi, anh Trắng làm trước đi, anh Sơn làm theo. Dạ, làm một đoạn một câu hay một lớp gì đó thôi anh ha, rồi xong mình trở lại chương trình chính anh. Dạ, quý vị các bạn cho anh tràng pháo tay để nghệ sĩ ưu tú Hoàng Trắng ta đến với chúng ta qua một cái phần trình diễn. Dạ. Sẽ yêu lời yêu cầu thì mình cũng rất vui thì cùng với anh em đây bài ca Tự hào mảnh đất quê tôi. Bạc Liêu, đất anh hùng dùng, đất phương Nam trải bao gian khổ năm nào. Đã qua hai thời bão giông, giờ đây Bắc Nam sum họp một nhà. Bạc Liêu sông canh trang hòa, bao mẹ già không còn đợi mong. Tiếng chim từng bừng reo vui xuân sang ngàn qua nở rộ, nghe trong dạ vui mừng như ấm lòng mọi người tươi vui. Bấy lâu sống đời tàn thương đói no, đành cam chịu giặc ngoại xâm tàn bạo. Chúng muốn dân ta làm thân nô lệ, nhưng không. Bạc Liêu có ba dân tộc quy cùng nhau đùm bọc, dẫu khó khăn vẫn bền gan chống lại. Cho dù cực khổ đến đâu, kiên cường giữ đất
Trời ơi, tay của anh trắng lạnh ngắt luôn. Thể theo là yêu cầu của gần 1.000 khán giả đang xem livestream, và có rất nhiều khán giả, trong đó có luôn cả các anh ngồi trên đây. Xin được mời anh Hoàng Thủy. Nghe nói anh Sở bước ra đép nhép nhỏ nhỏ. Thủy ca hay lắm. Dạ, xin mời anh Hoàng Thủy làm một chút nhẹ nhẹ. Dạ thôi lỡ rồi anh. Dạ coi như là một lần trong đời luôn anh ơi. Dạ thôi đành đi anh. Nồng nhớ. Dạ em mời anh. Dạ kính thưa quý vị các bạn, cho nghệ nhân ưu tú Hoàng Thủy một tràng pháo tay ạ. Anh nghệ nhân ưu tú Hoàng Thủy là nghệ nhân chơi cái đàn bầu ngồi ở ngoài góc phía xa đó. Cũng xin nói thật với cô bác, lâu quá tôi không có ca. Nếu mà có gì sơ suất xin tất cả cô bác thông cảm cho. Chiều chiều chim dịch kêu chiều, bâng khuâng nhớ bạn. Bâng khuâng nhớ bạn, chính chiều ruột còn đâu những đêm trăng ta cùng sánh bước tay nắm tay nhau, mình chung lối đi về. Nhìn dáng vì sao hai đứa nguyện thề, dù nắng hay mưa, dù nghèo hay khổ, cũng không bao giờ chia cách được tình ta. Mà giờ này em biển biệt phương xa, tham phú phụ bằng nỡ đành giống phù. Bên sông xưa buồn trầm lặng, nước ngọt tình em sao dĩ mặn cay nồng. Chiều chiều chim dịch kêu chiều, bâng khuâng nhớ bạn, chính chiều ruột đau. Anh có tiếc thương hoài thì mình cũng đã xa nhau, nơi chốn đó em đang vui niềm hạnh phúc. Cuộc đời em như bình minh rực sáng, còn anh như buổi chiều buồn nắng nhã hoàng hôn. Hành trang kỷ niệm ngày xưa đốt thành tro bụi tiếng đưa cuộc tình. Còn đâu đêm trăng ta về chúng tôi, chỉ còn mình anh mênh mông nỗi nhớ. Trên bến sông buồn nhớ thương em tim cả hoàng hôn. Dạ chắc bài nữa đi anh. Dạ cảm ơn anh Hoàng Thủy rất nhiều. Dạ cảm ơn anh. Kính thưa quý vị các bạn, và để liên tục chương trình show diễn cuộc đời đêm nay thì mời quý vị các bạn đến với một tiết mục nữa qua giọng hát của bạn nghệ sĩ Khánh Hòa, Nhớ Tết Quê Nhà, soạn giả Thanh Hải.
Tết quê nhà mai nở dọc đường đi. Đêm mùa sương ngày nắng xuân trái đua, nhớ tiếng quét bánh phòng rộn ràng bên bếp lửa hồng, mẹ nấu bánh chờ xuân. Tôi đón xuân xa nhà nay đã bao năm rồi, thương nhớ về quê xưa, bao nghĩa tình dân dương, nơi biết bao kỷ niệm, bao mùa xuân tuổi thơ nơi này. Giờ đây sống xa quê nhà, mùa xuân sang nghe lòng xốn sang, nhành mai nở trong tâm hồn. Mùa xuân ơi đưa tôi về chốn xưa, nhớ mẹ tôi đốt lá cuối sân khói thơm ngào ngạt. Ngọn gió chiều xuân trên tàu cao đọt chuối vườn rộn tiếng chim chào đón xuân về. Ngõ trước vườn sao qua cỏ hé môi cười, luống cải xanh rì bên vàng đậu bung, bông dây trổ hồng ngoài ngõ đón xuân sang. Ba đang tác đìa mẹ chặt lá gói nêm, gà vịt trước sân để dành 3 ngày Tết. Những giang đồng lúa chín vàng ôm, ngõ xóm đường làng tiếng nói cười rộn rã. Quê hương ơi tôi cũng tay mừng tôi, những bà mẹ ông cha bám trụ đất đai này. Mừng tuổi dạm sông miếng ruộng vuông vườn, mừng quê ta bội thu mùa gặt, qua trái nở đầy trong nắng xuân thơm. Quê hương mình trải mấy biển dâu, xương máu trao còn vương trong đất. Để nay có một mùa xuân tươi thắm, người trao người cành lộc biết non tươi. Nhớ Tết quê nhà, nhớ mẹ nhớ em, cha già tuổi xế còn lo toan ruộng.
cầu nguyện cho gia đình yên ấm, cầu mong cho đá mềm chân cứng con được bình yên nơi xứ lạ quê người, cầu nắng đẹp mưa hiền non nước yên vui, bỏ những năm dài tan thương lãng lạc. Xa quê tôi nhớ nào lòng gió nổi hương đồng làng xóm ngày xuân. Trước khi chào tạm biệt khán giả đang xem livestream chương trình Show Diễn Cuộc Đời, tại Bạc Liêu ngày hôm nay, Colorman sẽ được công bố số tiền mà quý mạnh thường quân các nơi để gửi về ủng hộ cho các nghệ sĩ của sân khấu Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay. Tổng số tiền là 32.311.000 và cùng và cộng với 5 triệu của tiền thù lao của chương trình dành cho các nghệ sĩ và các nghệ nhân chúng ta ngày hôm nay, thì tổng cộng số tiền là 37.311.000. Thì số tiền này thì xin được hôm nay gửi lại cho nghệ nhân và nghệ sĩ tham gia chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị khán giả, chương trình Show Diễn Cuộc Đời ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Và như đã nói ở phần đầu chương trình, có lẽ đây là một trong những tập có thể nói là đặc biệt nhất của Show Diễn Cuộc Đời mùa thứ nhất. Đó là phần hòa đàn của 5 nghệ nhân của chúng ta. Một lần nữa xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã đồng hành cùng chương trình, đã xem chương trình. Quý vị các bạn thân mến, chương trình Show Diễn Cuộc Đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment phối hợp thực hiện. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Xin được giới thiệu đến tất cả quý vị các bạn một nhân vật hết sức đặc biệt. Đó là chú Thái Văn Hai. Chim ơi chim xa rừng thì chim thương núi nhớ non, người cách xa người, người cách xa người ơi, đâu còn có gì buồn hơn. Ơi đâu còn có gì buồn hơn. Mời quý vị các bạn cho tràng pháo tay để chào đón nghệ sĩ. Nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời vui. Người nói đi cho tôi một lời rằng nghề sướng ca tôi không lạc loài. Ta ơn người, phần tâm tôi muốn kiếp vương tơ cho đời.